Hôm nay khi mình đi cà phê với bạn thân, nó bảo tai nghe của nó không có hộp đựng. Sau đó mình nhìn vào cái tai nghe này, đột nhiên mình nảy ra một ý tưởng, mùa hè là phải ăn kem đó. Các bạn đoán được mình định làm gì chưa ạ? Hãy bình luận bên dưới nhé, và hãy ấn đăng ký để giúp mình lên được 1 triệu nha. Yêu các bạn nhiều lắm đó. Keo que, khuấy đều thôi, mình pha thêm chút màu sô-cô-la nữa nha. Cho thêm cái que vào để cho giống hơn đó. Sau đó từ từ đổ lên nào. Sau vài tiếng thì nó nở ra như vậy nè, nhìn như cái bánh ấy. Mình sẽ lấy ra xem sao. Tiếp theo là cắt bỏ phần thừa. Sau khi loại bỏ phần thừa, cắt thêm một cái rãnh. Mọi người thấy nó có đẹp không ạ? Nhưng càng nhìn mình càng thấy nó cứ sao sao ấy. Chắc là thiếu chút gì đó ngọt ngào. Sau đó mình suy nghĩ cả đêm và nghĩ ra giải pháp. Chỉ cần sử dụng đất sét mềm, bọc nó ngoài que kem, nhìn sẽ ngon hơn đó. Cuối cùng mình đã làm xong rồi. Rất mềm và dễ thương nữa. Các bạn chấm xem được mấy điểm nào?